Đụng này đụng đụng tiếp theo qua nhỏ này nè. Muốn được làm quen với tao à? Thì hỏi nhỏ này nè. Bản lĩnh thì có đấy, nhưng mà tuổi thân thì không có chịu được, vẫn phải khóc. Vậy thôi anh cứ... Tôi là một nghiện rượu, đặc biệt là rượu ngọt. Vì rượu ngọt làm ta đắm say. Đêm là ai bảnh, mịn cho em, còn lại xịn cho anh nhá.